Thế giới ngỡ ngàng, Việt Nam làm điều phi thường ít nước nào làm được để giúp châu Phi. Chào các bạn, phải nói thật quá đỗi tự hào và hãnh diện khi chưa từng có nước nào trên thế giới có thể giúp đỡ người dân bản châu Phi thoát khỏi đói nghèo như Việt Nam. Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, người Việt Nam đã đem tình yêu thương và sự sẻ chia đến với người dân châu Phi để cứu đói thoát nghèo. Chỉ những con người đã từng sống trong chiến tranh, nghèo khổ mới có được sự đồng cảm và thấu hiểu nhau. Sự giúp đỡ vô tư trong sáng của người Việt Nam sẽ là nguồn động viên khích lệ để người dân bản Mai Allah, cũng như nhiều người dân bản khác trên khắp châu Phi, nỗ lực vươn lên thoát nghèo. Thưa các bạn, người dân bản Mai Allah, Angola, bao đời nay phải sống trong cảnh nghèo đói thiếu ăn. Vì không có đất đai và nguồn nước để canh tác, cho nên người dân bản phải lên rừng để tìm thức ăn. Họ sống lay lất ngày qua ngày, không biết được tương lai ngày mai sẽ ra sao. Sự xuất hiện của công giáp như một làn gió mới, đem lại tia hy vọng cho người dân bản Mai Allah châu Phi. Công giáp và những nỗ lực của anh ấy để giúp đỡ người dân bản Mai Allah ở Angola là một ví dụ sáng ngời về lòng nhân ái và sự kiên trì trong việc cải thiện cuộc sống của những người nghèo khó. Việc công giáp cất công tìm kiếm đất đai để giúp người dân bản có thể canh tác và tự nuôi sống mình không chỉ là một hành động từ thiện mà còn là một chiến lược bền vững để giúp cộng đồng này thoát khỏi cảnh nghèo đói. Công giáp đã gặp gỡ và thuyết phục được chủ đất người Bồ Đào Nha, là một minh chứng rõ ràng cho kỹ năng ngoại giao và sự tận tụy của anh ấy. Sự ủng hộ và lòng tốt của chủ đất người Bồ, người đã đồng ý bán 30 hectare đất với giá rẻ và tặng thêm 20 hectare, đã mở ra cơ hội lớn cho người dân bản Mai Allah. Hành động này không chỉ giúp giảm bớt gánh nặng tài chính ban đầu mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho việc canh tác và phát triển nông nghiệp tại vùng đất mới này. Đặc biệt, việc ưu tiên cho công giáp những mảnh đất đẹp gần nguồn nước là một yếu tố then chốt trong chiến lược phát triển nông nghiệp bền vững. Nguồn nước là một yếu tố cực kỳ quan trọng trong việc canh tác, đặc biệt là ở những vùng có khí hậu khô hạn như châu Phi. Nhờ có nguồn nước, người dân bản Mai Allah có thể trồng lúa và các loại cây trồng khác, từ đó cải thiện đáng kể sản lượng nông nghiệp và đảm bảo nguồn lương thực ổn định. Rất may mắn là có một mạnh thường quân người Việt Nam khi xem những việc làm thiện nguyện ý nghĩa của công giáp và nhìn thấy những khó khăn đói khổ của người dân bản, cho nên đã hỗ trợ cho công giáp và người dân bản Mai Allah một số tiền lớn để mua lại mảnh đất của bác chủ đất người Bồ. Nghe được tin này, ai nấy cũng đều vui mừng và xúc động. Người Việt Nam đã làm được điều tuyệt vời này mà ít nước nào trên thế giới có thể làm được. Đây là điểm đặc biệt của người Việt Nam, khiến cả thế giới phải nể phục. Tấm lòng vàng đến từ mạnh thường quân người Việt Nam đã giải quyết những khó khăn về tài chính ban đầu, tạo điều kiện cho dự án của công giáp có thể tiến hành thuận lợi. Điều này không chỉ là một món quà vật chất mà còn là nguồn động viên tinh thần to lớn cho công giáp và người dân bản Mai Allah. Sự hỗ trợ này thể hiện tinh thần nhường cơm sẻ áo và lòng nhân ái của người Việt Nam đối với những người khó khăn, dù ở bất kỳ đâu trên thế giới. Nhờ những nỗ lực và sự giúp đỡ này, cuộc sống của người dân bản Mai Allah đã bắt đầu bước sang một trang mới với nhiều hy vọng và triển vọng tươi sáng hơn. Việc có đất canh tác và nguồn nước ổn định sẽ giúp người dân bản tự cung tự cấp, thoát khỏi cảnh nghèo đói, không còn cảnh phải phụ thuộc vào việc tìm kiếm thức ăn trong rừng như trước kia nữa. Những việc làm ý nghĩa của công giáp và nhà hảo tâm Việt Nam không chỉ cải thiện cuộc sống của người dân bản Mai Allah mà còn góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của Việt Nam trên trường quốc tế, thể hiện tinh thần đoàn kết và lòng nhân ái của người Việt. Khi nhận được tiền từ mạnh thường quân Việt Nam giúp đỡ người dân Mai Allah mua đất, công giáp rất vui mừng và phấn khởi. Anh đã tức tốc vượt một khoảng đường xa xôi để đến nhà bác chủ đất người Bồ, báo tin vui và làm thủ tục mua đất. Nhưng niềm vui chưa được bao lâu thì bất ngờ nhận được tin không tốt từ bác chủ đất. Chuyện là nhà bác chủ đất có 4 anh em ruột kể cả bác, mảnh đất bác bán cho công giáp là mảnh đất thuộc sở hữu chung của 4 anh em. Cũng vì là sở hữu tài sản chung, nên có một người em của bác không đồng ý bán mảnh đất này. Điều đó phải khiến bác chủ đất ở lại 5 ngày trên thành phố để thuyết phục người em này. Nhưng lực bất tòng tâm, bác đành thất vọng buồn bã ra về. Công giáp nghe vậy khiến anh vô cùng buồn bã. Nhưng bác chủ đất người Bồ là người sống rất có cái tâm và biết giữ chữ tín. Bác tâm sự rằng chữ tín quý hơn tiền bạc. Mặc dù việc giao dịch mảnh đất chung của 4 anh em không như ý muốn, nhưng cũng vì uy tín và danh dự đã trót hứa bán mảnh đất cho công giáp và người dân bản Mai Allah làm nông nghiệp thoát nghèo. Cho nên bác đành ngậm ngùi bán đi mảnh đất riêng của bác. Bác chủ đất người Bồ chia sẻ với công giáp rằng bác chưa từng có ý định sẽ bán đi mảnh đất này, nhưng đây là lời hứa nên bác phải thực hiện. Được biết, bác chủ đất sẽ bán 80 hectare đất của riêng bác, trong đó vẫn tặng 20 hectare như lời hứa, và 60 hectare còn lại sẽ bán với giá 25 triệu Kwanza, tương đương với 25.000 đô la Mỹ.
Nhưng đó cũng không phải là giá cuối cùng, bác chủ đất sẽ bớt cho Công Giáp 1.000 đô. Số tiền còn lại là 24.000 đô cho 60 hecta đất. Theo lời bác chủ đất, mảnh đất này nằm sát bên mảnh đất Công Giáp định mua lúc trước, mảnh đất này rất bằng phẳng và đẹp hơn mảnh đất cũ. Nó nằm cùng trục đường với con suối, nên không lo thiếu nước trong mùa khô. Tiền mua mảnh đất lúc trước Công Giáp đã được Mạnh Thường Quân giúp đỡ đầy đủ rồi, bây giờ thay đổi kế hoạch đột ngột, khiến Công Giáp không thể xoay sở một số tiền lớn như vậy ngay được. Vấn đề mua đất thì Công Giáp sẽ chắc chắn phải mua, vì anh đã thông báo tin vui sắp mua đất cho bác trưởng bản Mai Ala rồi, bây giờ nói hủy thì người dân bản sẽ không còn tin tưởng vào việc làm của anh nữa, và nghĩ rằng anh là người lừa dối nói hai lời. Cho nên, Công Giáp sẽ thương lượng với bác chủ đất, nhằm thanh toán tiền thành nhiều đợt hoặc từng tháng. Bác chủ đất người Bồ cũng vui vẻ đồng ý, và tạo mọi điều kiện tốt nhất để Công Giáp hỗ trợ người dân bản Mai Ala làm nông nghiệp thoát nghèo. Ở đây không phải là lỗi của ai, chỉ là điều kiện khách quan đến quá bất ngờ, nhưng cũng rất nể phục tấm lòng và sự uy tín của bác chủ đất người Bồ. Điều đáng kính trọng là bác chủ đất người Bồ Đào Nha đã giữ lời hứa và cam kết của mình bằng cách bán mảnh đất riêng của mình cho Công Giáp. Đây là một hành động thể hiện rõ ràng giá trị của chữ tín và sự tôn trọng lời hứa, dù phải hy sinh tài sản cá nhân. Bán đi 80 hecta đất riêng, trong đó tặng 20 hecta và giảm giá cho 60 hecta còn lại. Là một quyết định không dễ dàng, nhưng lại mang ý nghĩa lớn đối với tương lai của người dân Mai Ala. Đối với Công Giáp, việc đột ngột phải thay đổi kế hoạch mua đất với giá cao hơn dự kiến ban đầu là một thách thức tài chính lớn. Tuy nhiên, bác chủ đất người Bồ đã hiểu và đồng ý cho phép Công Giáp trả góp, tạo điều kiện tốt nhất để anh có thể tiếp tục dự án. Sự linh hoạt và thiện chí của bác chủ đất càng làm tăng thêm giá trị nhân văn từ những việc làm ý nghĩa này. Bác chủ đất người Bồ Đào Nha đã cho thấy giá trị của việc giữ chữ tín, không chỉ trong giao dịch mà còn trong việc giúp đỡ người khác. Điều này nhấn mạnh rằng, trong cuộc sống, sự đáng tin cậy và tôn trọng lời hứa quan trọng hơn cả tiền bạc. Dù gặp phải khó khăn, Công Giáp và bác chủ đất đã tìm ra giải pháp hợp lý cho vấn đề. Việc chia nhỏ khoản thanh toán thành từng đợt hoặc từng tháng giúp Công Giáp có thể xoay sở tài chính, mà vẫn đảm bảo tiến độ mua đất và triển khai dự án nông nghiệp. Sự hợp tác và linh hoạt của bác chủ đất trong việc này cũng đóng vai trò quan trọng, giúp dự án tiếp tục mà không bị gián đoạn. Dự án của Công Giáp không chỉ đơn thuần là một hoạt động nông nghiệp, mà còn là một sứ mệnh nhân đạo, mang lại hy vọng và cải thiện cuộc sống cho người dân bản Mai Ala. Việc có được mảnh đất bằng phẳng, gần nguồn nước, là một bước tiến quan trọng trong việc phát triển nông nghiệp bền vững, giúp người dân có nguồn lương thực ổn định và dần thoát khỏi cảnh nghèo đói. Sự đóng góp, giúp đỡ từ Mạnh Thường Quân người Việt Nam đã giúp Công Giáp tiến gần hơn đến mục tiêu của mình. Tuy nhiên, với tình hình mới, sự ủng hộ và giúp đỡ từ cộng đồng, bao gồm cả tài chính và tinh thần, là vô cùng cần thiết để dự án tiếp tục thành công. Cách đây mấy hôm, khi nhận được tin vui được Mạnh Thường Quân Việt Nam tài trợ để mua đất, Công Giáp vui mừng đến thông báo ngay tin vui cho bác trưởng bản Mai Ala. Bác trưởng bản Mai Ala khi nghe tin từ Công Giáp, bác vẫn chưa thể tin đó là sự thật. Bác hỏi đi hỏi lại Công Giáp nhiều lần như muốn xác nhận lại liệu có phải sự thật hay không. Công Giáp cũng khẳng định với bác trưởng bản rằng điều đó hoàn toàn là sự thật. Lúc này bác trưởng bản Mai Ala mới vỡ òa cảm xúc. Bác ôm mặt khóc nức nở vì niềm hạnh phúc vô biên. Bác nghẹn ngào tâm sự rằng, từ khi bác sinh ra và lớn lên tới giờ làm một người trưởng bản, chưa từng có một người khác màu da lại giúp đỡ người dân bản nhiều đến như thế cháu à. Bác 56 tuổi rồi, chưa bao giờ gặp người tốt như cháu, trải qua mấy chục năm sống trong nghèo đói. Bây giờ bác cũng không biết nói gì hơn, chỉ cầu mong Chúa che chở cho người Việt Nam. Xin cảm ơn tấm lòng to lớn của nhà hảo tâm Việt Nam. Vâng, thưa các bạn, cái nghèo cái đói đã đeo bám họ bao đời nay. Bây giờ, với sự hỗ trợ và giúp đỡ của người Việt Nam, thì tôi tin chắc rằng, người dân bản cứ chăm chỉ cố gắng làm việc, thì sẽ không còn sợ bị đói, bị nghèo nữa. Công Giáp cũng đã lên kế hoạch để bác trưởng bản họp người dân, để phân công nhiệm vụ công việc phù hợp. Những người trai tráng khỏe mạnh thì sẽ đốn cây, làm nhà, làm láng trại. Một nhóm khác thì làm mương dẫn nước, còn phụ nữ khỏe mạnh thì dọn cỏ. Đối với những người già sức yếu thì Công Giáp sẽ ưu tiên được ở nhà, nhưng vẫn sẽ được chia thành quả khi thu hoạch mùa màng. Đó là một điểm đặc biệt rất tâm lý của Công Giáp. Bên cạnh đó, Công Giáp sẽ cử một số thanh niên khỏe mạnh nhanh nhẹn sang các bản mà Công Giáp đã giúp đỡ, để học hỏi rồi về truyền đạt lại cho người dân. Anh cũng cử chuyên viên nông nghiệp là anh Gomez ở trang trại 4 bản làng sang giúp đỡ bản Mai Ala. Dự kiến, Công Giáp sẽ dành ra vài luống hành giống ở trang trại 4 bản làng để trồng vụ đầu tiên ở vùng đất mới này. Hy vọng với những nỗ lực và kế hoạch mà Công Giáp vạch ra sẽ giúp người dân bản Mai Ala có tương lai tươi sáng huy hoàng hơn.
Công Giáp và bác chủ đất người Bồ Đào Nha là một minh chứng rõ ràng cho lòng nhân ái, uy tín và sự kiên trì trong việc thực hiện mục tiêu cao cả. Những hành động này không chỉ cải thiện cuộc sống của người dân bản Mai A-la, mà còn góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của những người có lòng nhân ái trên thế giới. Sự kết hợp giữa lòng tốt, uy tín và sự kiên trì sẽ luôn mang lại những kết quả tốt đẹp, bất chấp những khó khăn và thử thách trên con đường đi đến mục tiêu. Người Việt Nam luôn coi trọng giá trị của lòng nhân ái và sự sẻ chia. Hành động của Công Giáp và Mạnh Thường Quân người Việt Nam không chỉ giúp đỡ người dân bản Mai A-la vượt qua khó khăn, mà còn thể hiện truyền thống lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt. Việc giúp đỡ một cộng đồng ở châu Phi, nơi cách xa Việt Nam hàng ngàn cây số, chứng minh rằng tình người không biên giới và lòng nhân ái của người Việt Nam có thể lan tỏa khắp thế giới. Chúng ta có quyền tự hào về những giá trị truyền thống tốt đẹp và tinh thần nhân ái của mình, và tin tưởng rằng những hành động này sẽ tiếp tục lan tỏa và được nhân rộng trên toàn thế giới. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Chúng ta hãy cùng nhau làm một việc nhỏ giúp loan tỏa hình ảnh đẹp của đất nước, tạo động lực cho team Quang Linh Vlog trên bước đường thiện nguyện giúp đỡ người dân bản vùng núi châu Phi thoát nghèo, cho thế giới thấy được đất nước con người Việt Nam thân thiện và tuyệt vời như thế nào. Cảm ơn các bạn nhiều. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.